Chào bạn, có một khán giả nêu ra một vấn đề là tại sao Trung Quốc có thể rất giỏi học tập sao chép sản phẩm, thậm chí làm tốt hơn bản sao. Mình đoán bối cảnh của vấn đề này là vì có so sánh Trung Quốc với Việt Nam. Cụ thể là cả Trung Quốc và Việt Nam đều có mở cửa kinh tế. Nhưng tại sao chỉ trải qua 30 năm thì công nghiệp sản xuất của Trung Quốc đã rất phát triển, còn Việt Nam vẫn chưa có thể. Bây giờ Việt Nam vẫn phải nhập khẩu rất nhiều linh kiện từ Trung Quốc. Thật ra đáp án rất đơn giản, tại vì Việt Nam không có một cái Hồng Kông, cũng không có một cái Đài Loan, cũng chưa có làm những nghề lao động nhập cơ tuyệt chủng. Chúng ta đều biết rằng sự khó khăn nhất của việc kinh doanh là từ 0 đến 1. Có một rồi thì 2, 3, 4, 5. Điều rất đơn giản. Những người đầu tư của Hồng Kông và Đài Loan vào những năm 1990 chính là họ làm Trung Quốc từ 0 đến 1. Các bạn chỉ cần đi tra Google thì sẽ biết rằng trong năm 1991, Thâm Quyến có ký kết 900 hợp đồng với công ty nước ngoài. Trong đó, đa số là hợp tác với Hồng Kông và có khoảng 300 dự án công nghệ cao. Và ở Việt Nam, khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh thành lập vào năm 2002. Đến năm 2022 chỉ có ký kết 163 dự án với nước ngoài, ít hơn thành tích của Thâm Quyến vào 30 năm trước. Trong năm 1994, những doanh nhân Hồng Kông đã có đầu tư hơn 9 tỷ đô la Mỹ vào Quảng Đông và thành lập 25.000 doanh nghiệp, có tuyển dụng hơn 3 triệu người lao động. Còn doanh nhân Đài Loan chủ yếu là đầu tư vào Chiết Giang từ năm 2000. Đài Loan có xu hướng đầu tư ngành công nghệ cao ở Trung Quốc. Đến năm 2005 đã có đầu tư 90 tỷ đô la Mỹ. Thế những công nghệ và công ty của Hồng Kông và Đài Loan là từ đâu đến? Chúng là phát triển từ thế kỷ 19 sau khi nước Anh khai thác Hồng Kông và Thượng Hải. Sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc thống trị Trung Quốc rồi, có nhiều doanh nhân Thượng Hải tháo chạy đến Hồng Kông và Đài Loan. Theo thống kê của năm 2019, toàn Trung Quốc chỉ có Quảng Đông, Thượng Hải, Bắc Kinh, Giang Tô, Chiết Giang, Sơn Đông, Thiên Tân, Phúc Kiến, Liêu Ninh, 6 tỉnh 3 thành phố là tài chính thẳng dư. Tất cả địa phương khác đều là tài chính thâm hụt. Ít hay nhiều đều phải nhờ chính phủ Trung Ương lấy tiền từ chỗ khác để hỗ trợ. Trong đó, Quảng Đông, Chiết Giang và Giang Tô có cống hiến tài chính nhiều nhất cho chính phủ Trung Ương. Và sự phát triển của Quảng Đông là nhờ Hồng Kông, còn Chiết Giang và Giang Tô là nhờ Đài Loan. Nếu Việt Nam, không chỉ là Việt Nam, bất cứ quốc gia đang phát triển nào, nếu có một cái Hồng Kông và một cái Đài Loan, chỉ cần trải qua 20 năm thì ta có thể trở thành một quốc gia phát triển rồi. Trung Quốc quá lớn, cho nên phải trải qua 40 năm mới trở thành quốc gia phát triển. Thế tại sao những doanh nhân Hồng Kông và Đài Loan muốn đầu tư vào Trung Quốc? Tại vì giá cả nhân công của Trung Quốc rất ít và làm kinh doanh ở Trung Quốc không cần lo lắng không thuê được người, cũng không cần lo lắng biểu tình của công đoàn. Trung Quốc có thể làm người dân của họ hoàn toàn không muốn sinh sống trong nông thôn nữa, bất cứ cái giá cũng muốn di cư đến thành phố làm thuê, ngay cả họ sẽ đánh mất cơ hội tổ chức gia đình ở quê nhà. Trên thế giới này, quốc gia nào có thể giải phóng sức lao động nhiều nhất? Quốc gia nào có chăm sóc nhà tư bản nhiều nhất? Trung Quốc vĩ đại của ta. Mình tin rằng bất cứ quốc gia đang phát triển nào, nếu có thể giải phóng tất cả cư dân của họ ở nông thôn, họ cũng có thể tạo ra một phép màu kinh tế như Trung Quốc. Cái giá chỉ là dân số sẽ giảm mạnh như vết đá. Chúng ta có thể nhìn thấy sự thành công của Trung Quốc vào bây giờ là được xây dựng trên những đầu tư của Hồng Kông và Đài Loan và những hy sinh của lao động di cư. Trong đó không có bí quyết thành công đang học hỏi cho quốc gia khác, tại vì họ có thể đi đâu tìm được một cái Hồng Kông và một cái Đài Loan. Nhưng mà trong đó thực sự có một bài học quốc tế đáng học hỏi cho nhiều người. Tại vì bây giờ đã có nhiều người Hồng Kông và người Đài Loan hối hận vì họ có đầu tư vào Trung Quốc vào ngày xưa. Họ nghĩ rằng nếu khi bắt đầu họ không có đầu tư Trung Quốc thì Trung Quốc sẽ không phát triển nhanh thế, và bây giờ tạo ra vấn đề lớn cho Hồng Kông và Đài Loan. Có nhiều khán giả có thể lại bình luận rằng có một số người Trung Quốc thích gọi Việt Nam là con sói mắt trắng, đó có nghĩa là người không biết ơn. Bây giờ cũng có một số người Hồng Kông và người Đài Loan coi người Trung Quốc là con sói mắt trắng, nhưng họ sẽ không sử dụng cụm từ này, tại vì cụm từ này là bắt nguồn từ phương Bắc. Họ sẽ nói thu sử cầu phưng, nhào chinh công trắng, có nghĩa là thỏ con chết, chó săn bị mổ làm thịt, chim bay cao hết, công tốt vứt bỏ. Cụ thể là sau khi tận dụng người ta xong rồi thì sẽ thanh trừng người ta. Tuy nhiên, đối với nhiều người Trung Quốc, họ sẽ nghĩ rằng ngày xưa có nhiều người Hồng Kông và người Đài Loan đầu tư vào Trung Quốc, đó là cống hiến xứng đáng của người công hải ngoại dành cho tổ quốc. Bây giờ Trung Quốc có phát triển rồi, có lực lượng rồi thì sẽ thống nhất lại họ, làm họ có cuộc sống hoàn toàn giống với người Trung Quốc ở nội địa. Đó cũng là một báo đáp xứng đáng của tổ quốc dành cho người công hải ngoại. Nhưng mà hình như họ có phớt lờ một điều là
ngài sẽ những ngày công hải ngoại cống hiến tổ quốc là hy vọng rằng người dân ở nội địa sẽ có cuộc sống giống như họ ở hải ngoại, không phải là họ hy vọng rằng họ sẽ có cuộc sống giống như người Trung Quốc ở nội địa. Đó thật sự là một sự hiểu lầm đẹp đấy. Thật ra, sự hiểu lầm đẹp đấy như vậy không chỉ xuất hiện vào bây giờ, cũng không chỉ là xuất hiện trong cộng đồng người Hoa. Thật ra, người Nhật Bản vào ngày xưa cũng có phạm hiểu lầm tương tự. Trong video hôm nay, xin để mình trình bày những sự hiểu lầm đẹp đấy cho các bạn.